Đây là đội hình tàu quân của U22 Việt Nam, gồm có số 30 đó là thủ môn Văn Toản, số 5 Văn Hậu, số 18 Thành Trung, số 3 Tấn Sinh, số 8 Trọng Hoàng, số 14 Hoàng Đức, số 21 Đức Chiến, số 16 đội trưởng Hùng Dũng, số 4 Tấn Tài và bộ đôi tiền đạo là Tiến Linh và Đức Chinh. Như vậy là chấn thương của Tiến Linh ở trận đấu bán kết là không quá nặng. Và ngày hôm nay hành trình đã qua của đoàn quân huấn luyện viên Siafri cũng là rất ấn tượng, nhưng rõ ràng so với những gì mà U22 Việt Nam của huấn luyện viên Park Hang-seo, Quang Đỏ là những người được cầm bóng trước và bảo vệ phần sân phía bên tay trái. Tiếng còi của trọng tài ông Majed Al-Samdani đã vang lên. Ivan Dragono và Zulfiadi là những người đang đứng trước bóng. Zulfiadi và dứt điểm đã không thắng được Văn Toản. Và dứt điểm đầu tiên của trận đấu đã đến với Indonesia. Tấn Tài vẫn còn Tấn Tài và chạm bóng là của Hoàng Đức. Đây là Đức Chinh, người đã can thiệp cuối cùng, đó là trung vệ đội trưởng số 2 Andy Sentio. Hùng Dũng vẫn còn Trọng Hoàng, vẫn là Trọng Hoàng. Đức Chinh có sút đây, có vào. Đức Chinh cho rằng bóng đã chạm vào những đầu ngón tay của thủ môn Nadio. Một pha xử lý chớp nhoáng của Đức Chinh trong vòng cấm của các cầu thủ U22 Indonesia. Hùng Dũng ở đâu là thêm một tình huống buộc Nadio phải đá bóng ra. Hoàng Đức, Hùng Dũng ở đâu và một nhảy là của Thành Trung, nhưng cú đánh đầu cuối cùng của Thành Trung lại không như ý. Tối đa tầm hoạt động của số 15 Sadin bên hành lang cánh trái của U22 Indonesia. Rất hay, Hùng Dũng, Tiến Linh, Hoàng Đức, cú sút. Ấn định chiến thắng 2-1 vào lưới của U22 Indonesia ở vòng bảng. Tấn Tài, Đức Chinh, tình huống phạm lỗi là của số 7 Siarian. Đức Chinh vẫn đang chơi rất năng nổ ở trên sân. Đức Chinh, quan trọng rất lớn ngay trước mặt Đức Chinh. Chúng ta cùng xem đó là một quả đá phạt hay sẽ là một tình huống phạt góc dành cho U22 Việt Nam. Đội bóng Asnawi thì có vẻ như sẽ có một tình huống đá phạt trực tiếp dành cho các cầu thủ của huấn luyện viên Park Hang-seo. Rõ ràng đó là một tình huống phạm lỗi của Asnawi. Hùng Dũng tra bóng vào. Đó là Tiến Linh. Góc quay vừa rồi đã cho chúng ta thấy được gương mặt của Tiến Linh, nhưng có lẽ đó là Văn Hậu. Văn Hậu là người đã mở tỷ số cho U22 Việt Nam ở trận chung kết ngày hôm nay. Đúng là những tình huống cố định đang mang lại sự khác biệt rất lớn cho U22 Việt Nam tại kỳ SEA Games 30. Rất chính xác khi mà có đến 2 chiếc áo trắng đã bật nhảy rất thoải mái ở tình huống công chiến vừa qua. Đó là Văn Hậu. Văn Hậu là người đã chìm bóng cuối cùng và đánh đầu tung lưới của thủ môn Nadio. Đó là bản lĩnh của các cầu thủ U22 Việt Nam đã được thể hiện rất đúng thời điểm. Tình huống bắt bóng chính xác của Nguyễn Văn Toản. Hiệp đấu đầu tiên của trận chung kết môn bóng đá nam đang đi về hiệp cuối và U22 Việt Nam đã tìm được sự khác biệt. Đức Chinh đang tỏ ra rất đau sau tình huống phạm lỗi của Asnawi. Hai phòng ngự của đội tuyển U22 Việt Nam với những cầu thủ có thành tốt đã được ông Park Hang-seo phát huy hiệu quả với những pha không chiến. Vẫn là Asnawi. Cú đá từ xa không đủ khó với Văn Toản. Vẫn là Hùng Dũng. Đưa chuyên đâu. Tình huống bóng cao là của Thành Trung. Phía ra vẫn chỉ là những pha lấn bóng hai bên cánh. Rất khó để vượt qua được kinh nghiệm của Trọng Hoàng. Ở trận đấu ngày hôm nay thì Trọng Hoàng ít khi lên tham gia tấn công, mà thay vào đó anh đang chơi thấp để hạn chế những pha đột phá của số 15 là Shamim Ramdani. Sau trận chung kết năm 2009 thì chắc chắn là 10 năm sau Trọng Hoàng đang rất muốn và khát khao cùng đồng đội mang về tấm huy chương vàng cho bóng đá nam Việt Nam tại một kỳ SEA Games. Đây là Văn Hậu rồi phản công cho U22 Việt Nam. Tiến Linh, Hoàng Đức. Đây là Đức Chinh. Và các bóng của Đức Chiến. Rất hay, Hoàng Đức, Đức Chiến. Đức Chinh. Trước đó thì lẽ ra U22 Việt Nam phải được hưởng một quả đá phạt với tình huống bị đẩy từ phía sau của Hoàng Đức. Có tay vào của Đức Chiến. Tiến Linh. Cú sút. Đó là đội trưởng Đỗ Hùng Dũng.
Một tình huống sửa lòng rất hiền móc của Hùng Dũng về góc xa khung thành của Nadio. Cách biệt hiện tại đã là 2 bàn cho U23 Việt Nam. Một pha triển khai tấn công rất chậm rãi nhưng mang hiệu quả cao nhất cho đội bóng của Việt Bắc Hanser. Và nhà bóng rất vô tâm của Tiến Linh và Hùng Dũng đã có một pha sửa lòng không thể ngăn cản. Bàn thắng thứ 2 của Hùng Dũng tại SEA Games 30 lần này và nó đến là thời điểm rất quan trọng. Bàn thắng nhưng tỷ số lên 2-0 của Hùng Dũng có thể sẽ đánh ngược ý chí của các cầu thủ U23 Indonesia. Một thời khắc rất quan trọng. Sẽ là một pha phát bóng lên dành cho Văn Toản. Cầu thủ đang bị đầu đó là Thành Trung. Tiến Linh. Một pha xử lý rất phút thi đấu trong áo của đội tuyển quốc gia. Và đá phạt của Hoài Đức. Rồi không bao 3-0 rồi, 3-0 và số 5 bên phía U23 Việt Nam. Quá tuyệt vời. Và lại là một tình huống cố định mang lại sự khác biệt cho đội bóng của huấn luyện viên Park Hang-seo. Đến bây giờ với cách biệt 3 bàn thì chúng ta đang phải nói tiến rất gần đến với 8 huy chương vàng lịch sử ở đấu trường SEA Games. Và đá phạt rất khó chịu của Hoài Đức. Thủ môn Nadio đã tư thế rất bị động ở pha cản phá vừa qua. Ban đầu đã có mặt rất kịp thời ở góc xa khung thành. Trọng Hoàng. Và xác định là không có lỗi của Osvaldo. Lại với pha và bóng vừa rồi của Osvaldo. Chúng ta thấy một hình ảnh khá đáng tiếc khi huấn luyện viên Park Hang-seo đã phải nhận thẻ đỏ trực tiếp từ trọng tài người Ả Rập Saudi Al Shamrani. Không phải nói rằng kể từ đầu trận đấu đến thời điểm này trọng tài người Ả Rập Saudi đã có những quyết định có phần gây bất lợi cho các học trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Và với một vị chiến lược gia cá tính thì huấn luyện viên Hàn Quốc chắc chắn sẽ không muốn bỏ qua những quyết định đó. Rõ ràng là những quyết định của huấn luyện viên của trọng tài Al Shamrani đã khiến cho huấn luyện viên Park Hang-seo đã đi đến giới hạn về cảm xúc của mình. Bây giờ thì với chiếc thẻ đỏ trực tiếp thì huấn luyện viên Hàn Quốc Park Hang-seo sẽ không thể trực tiếp chỉ đạo các học trò của mình. Lưỡi trời hiện tại của U23 Indonesia. Egi, không đâu. Không có đâu. Một tình huống phòng ngự tuyệt vời của các cầu thủ U23 Việt Nam. Và phá bẫy việt vị hiếm hoi mà các cầu thủ U23 Indonesia có được. Đã có một sự thay đổi vị trí. Vẫn là các cầu thủ U23 Indonesia. Cú sút không đầu. Đó là cú sút đi quá cao so với khung thành. Và dứt điểm là cú sút 7 Siarian. Đó có thể xem là cơ hội rất tốt. Siarian có vẻ như cũng không còn giữ được sự chính xác của mình ở những phút cuối này. Tất chưa tấm huy chương vàng bóng đá SEA Games đầu tiên của bóng đá Việt Nam. Và đó là một màn trình diễn vô cùng thuyết phục của đội tuyển U23 Việt Nam tại kỳ SEA Games 30 lần này. Chiến thắng 3-0 trước U23 Indonesia trong trận chung kết diễn ra vào ngày 10 tháng 12 năm 2019 trên sân Rizal Memorial. Thực sự là một màn trình diễn đáng nhớ. Bây giờ thì Quang Hải và tất cả các đồng đội của anh đã có thời ăn mừng.